Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Sài Gòn Mãi Nhớ đang có mặt ở đây là khu vực ngã tư Bảy Hiền. Tòa nhà cao cao phía trước là Bệnh viện Thống Nhất, là bệnh viện vì dân trước năm 75 đó cô chú, anh chị. Hôm nay Sài Gòn Mãi Nhớ xin chia sẻ đến cô chú, anh chị, các bạn những hình ảnh trên đường Hoàng Văn Thụ, là đường Võ Tánh cũ. Đoạn từ đây đến chỗ giao với đường Nguyễn Văn Trỗi là đường Cách Mạng trước năm 75. Đây là ngã ba Hoàng Văn Thụ, Lê Bình. Bệnh viện Tân Bình, 605 Hoàng Văn Thụ, phường 4, quận Tân Bình. Siroba là một thương hiệu máy may công nghiệp của Đài Loan. Chỗ bản khu phố văn hóa này là đường Nguyễn Đình Khôi. Cơm gà Hồng Phát, 475-477 Hoàng Văn Thụ. Tiệm bánh kem Hỷ Lâm Môn, 455 Hoàng Văn Thụ, phường 4, Tân Bình. Chỗ này là tòa nhà CTIN, 435 Hoàng Văn Thụ. Đây là giao lộ Hoàng Văn Thụ, Hoàng Sa bên phải và Úc Tịch bên trái. Trung tâm hội nghị tiệc cưới Adora của tập đoàn Đông Phương, rất to lớn, hoành tráng, tại 431 Hoàng Văn Thụ.
Trung tâm tiệc cưới Gala Center, 415 Hoàng Văn Thụ, phường 2, Tân Bình. Nhà thờ Giáo xứ Mẫu Tâm tại 389 Hoàng Văn Thụ, phường 2, Tân Bình. Đến đây là đã đến vòng xoay Lăng Cha Cả. Tòa nhà Nam Việt cho thuê văn phòng tại 261 Hoàng Văn Thụ, phường 2, Tân Bình. Tập đoàn Bất động sản TTC 253 Hoàng Văn Thụ. Đây là ngã ba Hoàng Văn Thụ Phạm Văn Hai, là đường Thoại Ngọc Hầu cũ. Chỗ này là Bảo tàng Lực lượng Vũ trang miền Đông Nam Bộ 247 Hoàng Văn Thụ. Bệnh viện Phụ sản Mê Công, địa chỉ 243 Hoàng Văn Thụ, phường 1, Tân Bình. Mời các cô chú, anh chị và các bạn xem tiếp bên trái đường nha. Những năm 80, hai bên đường đoạn này là dày đặc các tiệm mua bán sửa chữa máy may. Giờ cũng còn, nhưng giờ thì còn ít tiệm thôi cô chú anh chị. Trung tâm Văn hóa Thể thao quận Tân Bình, 448 Hoàng Văn Thụ. Kế bên là Trung tâm Triển lãm và Hội chợ Tân Bình, 446 Hoàng Văn Thụ.
Đây là ngã ba Hoàng Văn Thụ, Xuân Diệu. Trường Cao đẳng Lý Tự Trọng từng là trường trung học quốc gia nghĩa tử Sài Gòn, dành cho các con em của tử sĩ và thương phế binh quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Địa chỉ 390 Hoàng Văn Thụ, phường 4, quận Tân Bình. Trụ sở Công an quận Tân Bình, 340 Hoàng Văn Thụ. Chỗ này là giao lộ Hoàng Văn Thụ, Úc Tịch bên trái và Hoàng Sa bên phải. Trường Mầm non quận Tân Bình, 290 Hoàng Văn Thụ. Hai con gái mình từng học mẫu giáo bán trú ở đây từ năm 96 đến năm 99. Bưu điện Tân Bình, 288A Hoàng Văn Thụ. Địa chỉ 238 Hoàng Văn Thụ. Chỗ này có căn chung cư cũ, có lẽ đã có từ trước năm 75. Chùa Vạn Hạnh, 210 Hoàng Văn Thụ, phường 4, Tân Bình. Đây là chùa Ni, có từ năm 1953. Khu vực này là vòng xoay Lăng Cha Cả. Cây cầu vượt này bắc ngang qua giao lộ gồm đường Hoàng Văn Thụ, đường Cộng Hòa và đường Trần Quốc Hoàn.
Đường Trần Quốc Hoàng là đường phía bên kia cầu, đang có xe cộ từ sân bay đổ ra đó cô chú anh chị. Công viên Hoàng Văn Thụ này là bãi đáp trực thăng của Bệnh viện Dã chiến số 3 của Mỹ trước năm 75. Sân vận động Quân khu 7 là sân bóng đá Quân lực Việt Nam Cộng Hòa trước năm 75. Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.